Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, một vụ nổ lớn bất ngờ bạo phát tại Minh Đức Đường đã khiến tất cả mọi người đang có mặt vô cùng hoảng loạn. Ở trong đám người ấy, Hoắc Vũ Hạo lập tức tìm chỗ ẩn náu. Cuộc ẩu đả với quy mô lớn như này, hắn cũng chỉ giống như một hạt cát giữa sa mạc mà thôi, tốt nhất là không nên ra mặt. Vừa chạy trốn, Hoắc Vũ Hạo vừa suy nghĩ, hắn không hiểu vì sao Bản Thể Tông lại bất ngờ hành động khoa trương như vậy, chẳng lẽ là nhằm đến những sự kiện hồn đạo khí tân tiến của Minh Đức Đường hay sao? Đang trong lúc Hoắc Vũ Hạo nghĩ nát óc cũng không ra lý do, thì từ tinh thần tham chắc, hắn đã quan sát được vị trí của Độc Bất Tử ở trong một gian mật thất. Đối diện gã chính là đường chủ Kính Hồng Trần. Khoảnh khắc hai kẻ cầm đầu hai đại thế lực đứng gặp mặt, thì Độc Bất Tử liền nói ra mục đích đến đây là muốn lấy phôi thai hồn thú 10 vạn năm. Bởi vì Kính Hồng Trần không chịu giao ra vật này, cho nên một cuộc chiến giữa hai vị cường giả phong hào đấu la đã liền diễn ra. Trong khi ấy thì người của Bản Thể Tông quyết định lục tung toàn bộ Minh Đức Đường lên để tìm kiếm phôi thai kia cho bằng được. Chính vì vậy, những tiếng nổ không ngừng vang lên, chẳng mấy chốc mà những cánh cửa làm bằng kim loại hiếm cũng bị nổ tan. Lúc này, cơn dư chấn khiến Hoắc Vũ Hạo bị rơi xuống dưới lòng đất của căn cứ Minh Đức Đường. Hắn phát hiện ra nơi này vậy mà có cả mật thất. Nhân cơ hội chỗ này chưa bị phá hủy, Hoắc Vũ Hạo mở cửa bước vào căn phòng nghiên cứu bí mật. Trong phòng có đến hơn 1000 hạch tâm pháp trận tỏa ra năng lượng kinh người. Đặc biệt thu hút sự chú ý của hắn là một cự nhân kim loại giống như robot. Hoắc Vũ Hạo không khỏi ngạc nhiên về sự phát triển của Minh Đức Đường. Hắn thầm nghĩ nếu học viện Sử Lai khác có được những thứ này để nghiên cứu thì tôi biết mấy. Tiếp theo, một luồng ánh sáng xanh từ viện bảo thạch khiến Hoắc Vũ Hạo hứng thú. Hắn cầm vật này lên thì nhận ra đây chính là tinh quang lam bảo thạch. Công dụng chính của viên bảo thạch này là hình thành nên không gian trữ vật. Không ngờ rằng vận khí lại tốt như vậy, Hoắc Vũ Hạo không do dự thu luôn cả con robot kia cùng các hạch tâm pháp trận quý hiếm vào không gian trữ vật rồi định chạy thoát. Lúc này, hắn cũng chẳng còn hơi đâu mà nghĩ đến phôi thai hồn thú 10 vạn năm. Ngay cả mấy chục cường giả phong hào đấu la còn chưa tìm ra được thì một mình hắn sao có thể lấy được thứ này. Thế nhưng, chưa kịp chuồn thì đã có người phát hiện ra sự tồn tại của hắn. Người này là một vị hồn đấu la dưới trướng Bản Thể Tông. Nguy hiểm cận kề, Hoắc Vũ Hạo lập tức dùng kỹ năng mô phỏng biến thành bộ dạng của Độc Bất Tử. Ngay khi người kia xuất hiện, Hoắc Vũ Hạo giả vờ bình tĩnh hỏi tình hình thì biết người này đã lấy được phôi thai hồn thú 10 vạn năm. Thời tới cản không kịp, Vũ Hạo ra lệnh cho tên gia hỏa kia đưa bảo vật kia cho mình, rồi bảo người bên dưới rút lui. Tên hồn đấu la không chút nghi ngờ gì, giao ra phong thần đài cho hắn. Hoắc Vũ Hạo nhận lấy vật trên tay định cho vào bên trong không gian trữ vật, nhưng không được, hắn khẽ thất kinh, đang không biết phải làm sao thì Kính Hồng Trần và Độc Bất Tử đã đuổi đánh đến rất gần nơi này. Tên hồn đấu la kia dĩ nhiên nhận ra hơi thở của tông chủ đang chiến đấu, hắn phát hiện vị tông chủ trước mắt là giả nên lập tức xông về phía Hoắc Vũ Hạo để lấy lại đồ. Trong uy áp mãnh liệt của đối thủ, Hoắc Vũ Hạo chỉ có thể dùng phong thần đài đón đỡ công kích của tên gia hỏa kia, đồng thời mau chóng tìm đường thoát thân. Không ngờ rằng trong quá trình va chạm, phôi thai hồn thú 10 vạn năm đã bị nứt ra, bỗng chốc một luồng sáng chói mắt bao phủ khắp nơi này. Hoắc Vũ Hạo không nhìn thấy bộ dạng chật vật của vị hồn đấu la kia, nhưng bản thân lại hoảng sợ. Hồng chân tí hiệu vô địch hộ tráo lại ngưng trệ trong một khắc. Hồn lực đang lưu chuyển bỗng nhiên yếu ớt, một tiếng vỡ chói tai vang lên, hàn ý khủng bố từ bốn phương tám hướng trào tới bao vây lấy cơ thể của hắn. Có được võ hồn cực hạn băng, không biết từ bao lâu, Hoắc Vũ Hạo đã không còn cảm thấy cái rét lạnh, nhưng chính lúc này hắn lại thấy lạnh lẽo vô cùng. Cùng với đó, một âm thanh băng lạnh bất chợt vang lên. Nhân loại to gan, toàn bộ các ngươi sẽ phải trả giá. Nương theo thanh âm chấm dứt, một thân hình xuất hiện giữa không trung khiến cuộc chiến giữa hai đại thế lực tạm thời bị đình chỉ. Ngay khi nghe thấy thanh âm cùng luồng khí tức này, Băng Bích Đế Hoàng Hạt lập tức nhận ra đây rất có thể là cố nhân của mình, mà Thiên Mộc Băng Tầm không suy nghĩ được nhiều như vậy, nó lập tức lên tiếng. Bất kể kẻ kia có phải là Tuyết Đế hay không, Vũ Hạo, chúng ta phải mau chóng rời khỏi đây, nếu không toàn bộ chúng ta sẽ phải bỏ mạng. Nghe vậy, Vũ Hạo lập tức tiến đến chỗ tên hồn đấu la đang bị đóng băng mà ra tay trừ khử gã, sau đó quay người rời đi. Mà lúc này, sau thanh âm của Tuyết Đế vang lên thì căn cứ ngầm của Minh Đức Đường đã trở thành một mảnh hoang tàn. Ngoại trừ Độc Bất Tử và Kính Hồng Trần, cường giả hai bên đều đã ngừng tay quan sát thân ảnh Tuyết Đế đang ở chính giữa trung tâm trận hình. Đúng lúc này, Băng Đế bỗng lên tiếng, bị phong thần thai phong ấn lâu như vậy, thực lực Tuyết Đế chỉ còn chưa đến 1/3. Trước đây chịu ơn cứu mạng, hôm nay ta nhất định phải cứu nàng. Lời nói Băng Đế đầy kiên định dọa Hoắc Vũ Hạo nhảy dựng lên, hắn vội đáp. Băng Đế, người đừng xúc động, cục diện hỗn loạn như thế, Độc Bất Tử và Kính Hồng Trần còn không đối phó được, chúng ta làm cách nào giúp nàng đây? Đến đây thì cũng hết tập 55 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.